Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các thầy giáo, cô giáo cùng toàn thể các học sinh thân mến. Trong lời bài hát Nâng cánh ước mơ có câu: ai nâng cánh ước mơ cho em, là thầy cô không quản ngày đêm. Ai dạy dỗ chúng em nên người, là thầy cô em ghi nhớ suốt đời. Vâng, lấy cảm hứng từ vẻ đẹp trong ca từ của bài hát, hôm nay tập thể lớp 6C chúng em xin gửi tới hội thi sản phẩm trưng bày với chủ đề Nâng cánh ước mơ. Trung tâm của gian trưng bày là bài báo liếc với những hình ảnh đẹp nhất, những vần thơ, những bài viết hay nhất, những dòng chữ đẹp nắn nót nhất, và cả những bài viết của chúng em còn vụng về, những câu văn còn bò ngỏ, tứ thơ vẫn chưa liền vần, liền mạch, hay những bài vẽ chưa được hòa quyện bởi sắc màu. Nhưng tất cả đã gói ghém biết bao những ngôn từ hay, những tình cảm đẹp, ấm áp, yêu thương của chúng em. Đó là lời tôn vinh, ca ngợi thầy cô. Đó là lòng biết ơn, là niềm tự hào của chúng em về thầy cô, về mái trường Nguyễn Thiện Thuật thân yêu, với bề dày thành tích của 25 năm xây dựng và trưởng thành. Chính nơi đây đã hội tụ kết tinh bao tài năng trí tuệ của những thế hệ học trò, là nơi trao gửi tình cảm ấm áp yêu thương của thầy cô với chúng em. Và đây, điểm nhấn của gian trưng bày là lãng hoa tượng trưng cho mái trường Nguyễn Thiện Thuật 25 năm đang vươn mình lớn mạnh, đầy tự tin như con thuyền mạnh mẽ vươn khơi xa. Những bông hoa đang vươn lên đầy kiêu hãnh tượng trưng cho bao thế hệ học sinh học tập và trưởng thành từng mái trường này. Và đây, những bông hoa muôn màu sắc là thế hệ học sinh chúng em học tập và được thầy cô dìu dắt nâng niu. Nếu như những bông hoa khoe sắc hương thơm là nhờ công vun trồng chăm sóc, thì chúng em được khôn lớn trưởng thành chính là nhờ công lao dạy dỗ của thầy cô. Thầy cô, những người lái đò thầm lặng nhưng vô cùng cao cả thiêng liêng, điều đó chỉ có chúng em mới cảm nhận hết được. Với con đò thời gian, với con đò năm tháng, với con đò trí tuệ, với con đò tình thương, thầy cô chính là người đã nâng cánh ước mơ cho chúng em bay cao, bay xa tới những chân trời rộng mới. Em xin chân thành cảm ơn.